Xin chào, lại là Hà đây. Hôm nay, Hà sẽ kể các bạn nghe về cuộc đời của một cô gái trẻ, người có ước mơ trở thành một ngôi sao. Vì sao trên trời, hay sao trong lĩnh vực nào thì các bạn cùng mình xem phim để khám phá nhé. Angelina, 18 tuổi sống cùng người mẹ nghiện rượu và em gái. Gia cảnh nghèo khó, khi còn đi học, cô gái đã phải làm thêm tại một tiệm giặt là cùng với anh bạn thân. Bỏ lại người mẹ say xỉn, nàng đi gặp bạn trai tại một quán bar. Sau buổi biểu diễn tưng bừng cùng ban nhạc, anh ta đưa nàng về nhà anh, nơi hai người có thể vui vẻ cùng nhau. Sau đêm mặn nồng, gã bạn trai xấu xa bảo nàng ngưng ngay công việc giặt giũ cực nhọc kia đi. Vẻ đẹp của em có thể hái ra tiền. Anh sẽ giới thiệu em với một nhiếp ảnh gia chuyên chụp ảnh gợi cảm. Không chấp nhận bạn trai xúc phạm nghề nghiệp chân chính của mình, cô gái từ chối lời đề nghị của hắn. Trở về căn nhà tồi tàn, dột nát, cô em gái đang đói meo chờ chị về và mẹ cô thì xỉn quắc cần câu. Muốn làm chút đồ cho em ăn, nhưng nàng nhận ra trong nhà không còn gì để ăn. Gã chồng hờ của mẹ lượn lờ trong nhà nhìn hai chị em với cặp mắt cú vọ của kẻ săn mồi. Đêm hôm đó, khi đang ngủ cùng em gái trên ghế sofa, Angelina biết bố dượng đang nhìn ngó hai chị em, nhưng may mắn thay hắn đã bỏ đi. Gặp anh bạn thân ở trường, biết hoàn cảnh khó khăn của Angelina, cậu ta cho cô nửa chiếc bánh của mình nhưng cô từ chối. Sự nghèo đói và sống trong sợ hãi đã bẻ gãy chút tự trọng cuối cùng trong cô. Nàng tìm đến gã nhiếp ảnh gia và đồng ý hợp tác cùng hắn. Đang chụp ảnh thì bạn trai nàng đến và đưa cô về sau buổi chụp. Lúc này hắn bắt đầu thấy lo lắng sợ mất bạn gái, và yêu cầu nàng không được hợp tác cùng tay nhiếp ảnh kia nữa. Angelina đã lỡ nhúng chàm rồi, không thể, mà cũng không muốn quay đầu. Đằng nào cũng bước chân vào con đường bán thân nuôi miệng rồi. Đêm đó, cô chia tay bạn trai. Về nhà cô gọi điện nhờ anh bạn thân đưa nàng đến San Francisco. May mắn là cha của cậu ấy đi công tác 3 hôm nay, sẽ không ai phát hiện ra sự biến mất của cậu. Sáng hôm sau, khoác mỗi túi xách bé tí lên vai, cô gái hôn mẹ và rời khỏi căn nhà thơ ấu. Đến nơi, đôi bạn trẻ lao qua các con đường của thành phố xa lạ tìm nơi ở mới. Một anh bạn đã đồng ý cho họ xe phòng. Dù căn phòng chỉ có một chiếc giường nhưng đối với điều kiện của cả hai, vậy là quá đủ rồi. Từ đây, hai người bạn thân dần ổn định cuộc sống cùng với người bạn mới quen. Cuối cùng, Angelina cũng đủ can đảm để gọi điện về cho gia đình, nhưng mẹ cô rất tức giận vì sự ra đi của cô ấy. Thậm chí bà còn không cho phép nàng nói chuyện với em gái nhỏ. Nước mắt lưng tròng, cô tìm niềm an ủi từ anh bạn thân. Rồi thì, cô gái nhỏ tình lẻ cũng tìm được công việc tại một quán bar. Người đồng nghiệp khuyên cô nên khiêu vũ với khách hàng để có nhiều tiền boa, nhưng cô không thấy thoải mái để làm việc đó. Cô thích được làm bạn với ông Kính hơn. Nghe thấy vậy, cô bạn giới thiệu cho nàng một công việc khác có mức lương rất hấp dẫn. Đến văn phòng để phỏng vấn cho công việc mới, Angelina tự giới thiệu nghệ danh của mình. Sau khi trao đổi thảo luận về một số quy tắc, trong nghề nàng đã được nhận vào làm việc. Ngày hôm sau, nàng lo lắng trang điểm trước khi gặp đạo diễn. Đúng như tin đồn về việc cô ấy là một đạo diễn giỏi, Margaret cho nàng cảm giác chuyên nghiệp, thoải mái khi làm việc. Sau buổi làm việc, nữ đạo diễn khen ngợi khả năng diễn xuất của cô, và hy vọng sẽ có thể làm việc cùng nhau một lần nữa. Trong ca làm việc tại quán bar, nàng gặp một công tử. Anh muốn mời cô đến buổi triển lãm tranh của gia đình. Dù nàng cố tình thách thức anh bằng cách nhổ vào ly rượu, nhưng anh chàng uống luôn không hề do dự. Nàng đồng ý hẹn hò cùng anh. Đêm đó, vì ham hố đi hẹn hò cùng trai lạ, nàng quên mất luôn cả cuộc hẹn xem phim cùng anh bạn thân. Đúng là bạn thân nhưng thân ai nấy lo. Cô nàng đến buổi triển lãm, và kết thúc cuộc hẹn với anh chàng mới quen bằng một nụ hôn. Lúc này, tại nhà nữ đạo diễn, cô ấy đang xem ảnh và bị cuốn hút bởi vẻ đẹp của Angelina. Bạn gái cô ấy về và đã nhận ra điều đó. Cặp đôi bách hợp bắt đầu có những cuộc tranh luận về Angelina. Cô gái ấy còn quá trẻ, hãy để nó yên. Việc của tôi là làm phim, tôi chỉ đang làm việc của mình thôi. Vậy tại sao bạn lại xem cả những bức ảnh không liên quan đến công việc của mình? Có vẻ như Angelina đã thực sự làm trái tim của Margaret loạn nhịp. Angelina trở về nhà và ngạc nhiên khi thấy mẹ và em gái cô ở đó. Mẹ cô rất ngạc nhiên vì con gái đầu bù tóc rối như vừa bước ra khỏi một cuộc mây mưa. Bà hỏi đùa ai là tác giả của quả đầu mù này. Cô ấy đang hẹn hò cùng một luật sư, mấy thằng bạn ton hot. Bà rất phấn khích với thông tin này. Mẹ Angelina muốn gặp người yêu mới của con gái. Trong cuộc gặp đầu tiên, anh ta cho cả hai mẹ con nàng leo cây. Điều này làm bà nhớ đến một người họ hàng nghiện ngập beta luôn thất hứa vì bận làm bạn bên bàn đèn. Có vẻ đây cũng là một anh chàng thèm cỏ. Mẹ khuyên cô không nên đuổi hình bắt bóng mà nên để mắt đến những người luôn bên mình, như anh bạn thân của cô ấy chẳng hạn. Khi mẹ và em gái biết được công việc thực sự của Angelina, họ rất tức giận. Mẹ không cần những đồng tiền dơ bẩn đó. Mẹ và em gái nàng thu dọn đồ đạc và rời đi. Lúc này, chuyện tình cảm của nữ đạo diễn cũng bắt đầu gặp trục trặc. Bạn gái,
của cô ấy không biết phải giới thiệu thế nào khi mọi người tò mò về công việc của Margaret. Thấy bạn gái xấu hổ vì công việc đạo diễn phim X của mình, nữ đạo diễn rất buồn. Cả hai cãi nhau và nhanh chóng chia tay. Cô bạn gái lâu năm rời đi, để lại nàng trong căn hộ rộng lớn. Nàng nhìn ra cửa sổ không có gì ngoài sự im lặng đang ôm lấy cô ấy. Cặp đôi Angelina và bạn trai cũng bắt đầu căng thẳng rạn nứt vì anh chàng bắt đầu tỏ ra khinh ghét nghề nghiệp của cô. Bối rối và tổn thương, Angelina khẳng định rằng mối quan hệ của họ sẽ không đi đến đâu và anh ấy chỉ nên đưa cô về nhà. Anh bồ ngáo đá lái xe như lăng quăng trên xa lộ và cuối cùng đã xảy ra va chạm. May mắn là Angelina chỉ bị thương nhẹ. Về nhà, nàng kinh hoàng phát hiện anh bạn lâu năm đang xem những bộ phim do nàng đóng. Nàng giận dỗi dọa bỏ đi nhưng bạn thân lâu năm đã chán ngấy với việc cô xem anh như một con vật cưng. Vỡ mộng vì hóa ra lâu nay anh chỉ ôm mộng tưởng về Angelina. Cô ấy không phải là người dành cho anh. Hai kẻ thất tình tình cờ gặp nhau tại một quán bar. Cả hai chia sẻ những rắc rối của đời mình. Mẹ muốn từ mặt em, bà ấy xấu hổ vì công việc của em. Nhà bồ của chị cũng mới chia tay chị vì lý do tương tự. Sau cùng hai kẻ trong nghề mới có thể hiểu được những góc khuất nghề nghiệp đặc thù của mình và những nỗi niềm chỉ có người trong nghề mới hiểu. Trong men rượu, cả hai trao nhau những cục đường béo ngậy và vui vẻ với nhau tại nhà Margaret. Kết phim, Angelina chuyển đến sống với Margaret. Nàng bắt đầu tham gia khóa học để trở thành đạo diễn phim. Đến đây, các bạn đoán biết được ước mơ trở thành ngôi sao của cô gái là trong lĩnh vực gì rồi chứ? Hà chỉ tóm tắt đến đây thôi, các bạn hãy xem phim để tận hưởng cái hay của những bộ phim thuộc thể loại này nhé. Mến chào tạm biệt các bạn.